Không chỉ đàm phán giỏi ở thời chiến, Việt Nam còn đàm phán giỏi ở cả thời bình. Việt Nam đang là đất nước đàm phán giỏi hàng đầu thế giới và chúng ta đã nhanh chân vượt qua hàng loạt cường quốc trong thương trường quốc tế. Cụ thể ở đây là đàm phán thuế với Mỹ. Khi mà Việt Nam đã đàm phán xong thuế với Mỹ và là một trong những nước được công bố sớm nhất, thì hơn 170 nước khác chỉ biết ngậm ngùi, nhận thư thông báo từ phía Mỹ. Vì Mỹ không có đủ thời gian, quá trình đàm phán với từng nước là quá phức tạp. Trước khi đi vào câu chuyện của Việt Nam, cần hiểu rõ bối cảnh. Tổng thống Donald Trump, người nổi tiếng với những phát ngôn để đời, mới tuyên bố Mỹ sẽ gửi thư thông báo thuế nhập khẩu tới gần như tất cả các đối tác thương mại, hơn 170 quốc gia mà không cần đàm phán gì hết. Cụ thể, Mỹ sẽ áp thuế từ 20 đến 30% cho hàng hóa nhập vào Mỹ, quần áo, điện thoại cho đến nông sản. Từ 20 đến 30%, nghĩa là 20% là mức thấp nhất và Việt Nam đang nhận mức này rồi. Thay vì ngồi xuống thương lượng từng nước như trước đây, ông Trump thẳng thắn, đàm phán với hơn 170 nước quá phức tạp và quá tốn thời gian. Thế là ông quyết định gửi thư, mà cũng không gửi thư cho toàn bộ hơn 170 nước này. Cụ thể, mỗi lần gửi cho 10 nước thông báo luôn mức thuế. Nhận thư xong, các nước chỉ có ngậm đắng nuốt cay hoặc là tìm cách đối phó. Bạn sẽ quen thuộc với hình ảnh như thế này ở một quốc gia nào đó. Bộ trưởng thương mại của quốc gia ấy sáng sớm mở email thấy một lá thư từ nước Mỹ ghi như thế này: từ giờ, hàng của các bạn vào Mỹ sẽ chịu thuế 25% chẳng hạn. Cảm ơn và chúc một ngày tốt lành. Không thương lượng, không đàm phán, chỉ thế mà thôi. Nhưng trong cơn bão thuế quan này, có một quốc gia nhỏ bé đã làm được một điều mà cả thế giới phải trầm trồ. Đó chính là Việt Nam. Việt Nam không chỉ tránh được lá thư định mệnh mà còn khéo léo ký được thỏa thuận thương mại với Mỹ, đảm bảo hàng hóa của nước mình vào nước Mỹ với mức thuế ưu đãi. Và điều đặc biệt hơn, Việt Nam đã tận dụng vị trí địa lý để làm được điều này. Hãy cùng đi sâu vào vấn đề. Đàm phán thương mại quốc tế không phải là chuyện đơn giản. Bạn phải tính trước cả chục nước, phải hiểu đối thủ, phải biết mình mạnh ở đâu, yếu ở đâu và quan trọng nhất phải biết mềm nắn mà rắn thì buông. Việt Nam với dân số hơn 100 triệu người, diện tích thì chưa bằng cả bang California của nước Mỹ, đã làm được một điều mà hàng loạt ông lớn như là EU, Ấn Độ hay Nhật Bản vẫn còn đang hì hục mãi chưa xong: đạt được thỏa thuận thương mại với Mỹ. Vậy Việt Nam đã làm gì để tìm được tiếng nói chung với Mỹ trên bàn đàm phán? Và vị trí địa lý có vai trò gì trong câu chuyện này? Trước hết hãy nói về vị trí địa lý của Việt Nam. Đây là một trong những vũ khí bí mật mà không phải nước nào cũng có, nước nào muốn cũng có được. Nếu bạn nhìn vào bản đồ thì Việt Nam giống như một cánh cửa nối liền những nền kinh tế lớn. Phía Bắc là Trung Quốc, phía Đông là Biển Đông, con đường hàng hải huyết mạch của thế giới. Biển Đông là nơi mà phần nhiều hàng hóa thế giới đi qua mỗi năm, dầu mỏ, điện thoại, những container đầy quần áo, tất cả đều phải chạy qua đây. Việt Nam có đường bờ biển dài hơn 3.000 km và các cảng biển hiện đại như Hải Phòng, Đà Nẵng, Cái Mép Thị Vải chính là trạm trung chuyển lý tưởng cho hàng hóa toàn cầu và cũng là nơi xuất đi những chuyến hàng từ chính nước ta. Cảng Cái Mép Thị Vải, ví dụ, là một trong những cảng nước sâu hàng đầu Đông Nam Á, có thể đón những con tàu container khổng lồ từ Mỹ, từ châu Âu. Mỹ nhận thấy điều này và họ nhìn thấy một tiềm năng. Hợp tác với Việt Nam, Mỹ không chỉ có một đối tác thương mại mà còn có một cứ điểm chiến lược ở châu Á. Chưa hết, Việt Nam còn là thành viên của ASEAN, một khối kinh tế với hơn 600 triệu dân và nằm gần những gã khổng lồ như Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ. Điều này giúp Việt Nam trở thành một cầu nối hoàn hảo để Mỹ mở rộng ảnh hưởng kinh tế trong cả khu vực Đông Nam Á. Và không chỉ có vậy, Việt Nam còn có vị trí gần Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau có Mỹ. Trong bối cảnh Mỹ và Trung Quốc đang cạnh tranh gay gắt, Việt Nam giống như một người bạn trung lập mà Mỹ có thể tìm kiếm để tiếp cận thị trường châu Á mà không phải đụng độ trực tiếp với Trung Quốc. Như bạn đã thấy, chỉ riêng vị trí địa lý thôi, Việt Nam đã có một con át chủ bài để đàm phán với Mỹ. Và cái hay là Việt Nam biết cách sử dụng con át chủ bài này một cách thông minh. Ngoài vị trí địa lý, Việt Nam còn rất khôn ngoan trong việc hiểu luật chơi của Mỹ. Mỹ dưới thời Donald Trump là một đối tác rất khó tính. Với khẩu hiệu nước Mỹ trên hết, ông Donald Trump muốn bảo vệ nền kinh tế Mỹ, giảm thâm hụt thương mại và đảm bảo hàng hóa Mỹ cạnh tranh được. Vì thế, bất kỳ nước nào muốn đàm phán với Mỹ đều phải chứng minh hợp tác với tôi, anh sẽ có lợi. Và Việt Nam có lợi thế tiếp theo trên bàn đàm phán so với hơn 170 nước khác, đó là Việt Nam hiểu rõ luật chơi của Mỹ. Việt Nam đã làm được điều này. Trong những năm qua, Việt Nam đã trở thành một trong những đối tác thương mại lớn của Mỹ tại khu vực châu Á, đặc biệt trong những lĩnh vực như là dệt may, điện tử và nông sản. Nhưng cái hay của Việt Nam
chúng ta không chỉ bán hàng cho Mỹ mà còn mua hàng từ Mỹ để giảm thâm hụt thương mại. Ví dụ, Việt Nam đã nhập khẩu máy bay Boeing, mỗi chiếc trị giá cả trăm triệu đô. Việt Nam cũng mua nông sản từ Mỹ và cả công nghệ như là chip từ Intel, Qualcomm. Điều này giúp cán cân thương mại được cân bằng hơn và khiến Mỹ cảm thấy dễ chịu khi làm ăn với Việt Nam. Nói đơn giản, chúng ta không chỉ bán mà còn mua, tạo ra một mối quan hệ hai bên cùng có lợi. Và trong thương mại quốc tế, thời gian là vàng. Chỉ cần chậm một bước, bạn có thể mất cơ hội. Khi ông Donald Trump tuyên bố áp thuế đối ứng từ 10 đến 50% vào tháng 4 năm 2025, nhiều nước còn đang lề mề hoặc chờ Mỹ chủ động mời đàm phán. Nhưng Việt Nam thì không. Đây chính là điểm mạnh tiếp theo của Việt Nam để khẳng định Việt Nam đàm phán giỏi hàng đầu thế giới. Việt Nam đã nhanh chóng cử ngay những đoàn đàm phán cấp cao làm việc trực tiếp với quan chức Mỹ và tận dụng 90 ngày ân hạn để ký thỏa thuận. Trong khi nhiều nước còn đang than thở hoặc họp hành để tìm cách đối phó, Việt Nam đã về đích với một thỏa thuận thương mại rõ ràng. Những đoàn đàm phán của Việt Nam đã làm việc ngày đêm, chuẩn bị kỹ lưỡng mọi kịch bản. Họ mang theo số liệu, dự báo và cả những đề xuất cụ thể để thuyết phục Mỹ. Nhanh, gọn, hiệu quả, đúng là Việt Nam. Đó là những gì mà Việt Nam đã thuyết phục được phía Mỹ. Vậy thì chúng ta có lợi thế gì? Việt Nam có gì mạnh? Đó là một nền kinh tế tăng trưởng nhanh, thuộc vào loại top đầu ở châu Á, với GDP tăng trưởng trung bình 6 đến 7% mỗi năm, thậm chí còn đặt mục tiêu 8%. Đó là lực lượng lao động trẻ và khả năng sản xuất hàng hóa giá rẻ nhưng chất lượng cao. Hơn nữa, như mình đã nói, vị trí địa lý của Việt Nam cũng là một vũ khí không thể xem thường. Mỹ hiểu rằng hợp tác với Việt Nam không chỉ là chuyện mua bán mà còn là cơ hội để Mỹ tăng ảnh hưởng ở châu Á, một khu vực mà nước Mỹ đang rất muốn chen chân. Ngoài ra, Việt Nam còn rất khéo léo. Chúng ta đã mời hàng loạt doanh nghiệp Mỹ đến đầu tư, từ Intel, Apple, Nike, rồi nhiều doanh nghiệp khác. Những cảng biển của Việt Nam đã được nâng cấp để đón những con tàu container khổng lồ từ Mỹ. Việt Nam còn tổ chức những hội thảo thương mại, quảng bá hình ảnh đất nước như một điểm đến thân thiện, ổn định với môi trường đầu tư an toàn. Tất cả những điều này khiến nước Mỹ không thể làm ngơ trước Việt Nam. Trong khi Việt Nam đang tỏa sáng trên bàn đàm phán, thì hàng loạt quốc gia khác lại rơi vào cảnh chỉ biết nhận thư mà thôi. Ngay cả những ông lớn như là EU, Nhật Bản hay Ấn Độ, những nước có nền kinh tế mạnh gấp nhiều lần Việt Nam, cũng chật vật trong việc đàm phán với Mỹ ở thời điểm mà Việt Nam đã làm xong chuyện này. Tại sao ư? Vì nước Mỹ dưới thời ông Donald Trump không còn kiên nhẫn với những cuộc thương lượng kéo dài. Hãy lấy ví dụ về EU. Đây là một khối kinh tế khổng lồ với gần 30 nước thành viên, GDP gấp hàng chục lần Việt Nam. Nhưng Liên minh châu Âu lại chậm chạp trong việc thống nhất quan điểm để đàm phán với Mỹ. Mỗi nước trong EU có lợi thế riêng. Đức muốn bảo vệ ngành ô tô, Pháp muốn bảo vệ nông sản, Ý muốn bảo vệ thời trang. Ví dụ như thế chẳng hạn. Thế nên khi ngồi vào đàm phán, họ cứ cãi nhau mãi mà không thống nhất được. Trong khi đó, Việt Nam, một nước nhỏ, không có nội bộ phức tạp, rất thống nhất, đã nhanh chóng để có được thỏa thuận với Mỹ. Nhật Bản cũng là một ví dụ thú vị khác. Nhật Bản là đồng minh thân cận của Mỹ, nhưng họ lại quá cẩn trọng, muốn đàm phán từng chi tiết để bảo vệ ngành ô tô và điện tử. Kết quả, khi Việt Nam làm xong rồi, thì Nhật Bản vẫn chưa đạt được thỏa thuận và có nguy cơ nhận thư thuế từ Mỹ. Ấn Độ cũng tương tự, với nền kinh tế lớn nhưng hệ thống chính trị phức tạp, nó khiến việc đàm phán giữa Ấn Độ và Mỹ kéo dài mãi và không xong. Thế nên, chúng ta mới dám khẳng định Việt Nam là đất nước đàm phán giỏi top đầu thế giới. Đây hoàn toàn không phải là nói quá mà dựa trên những gì Việt Nam đã làm được trong bối cảnh thương mại toàn cầu lúc nào cũng căng thẳng như ngày nay. Chúng ta không có nền kinh tế lớn như Mỹ hay Trung Quốc, nhưng lại có một thứ mà không phải nước nào cũng có: tinh thần kiên cường và sự khéo léo. Từ một nước chịu nhiều khó khăn sau chiến tranh, chúng ta đã vươn lên trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất châu lục. Đó là nhờ khả năng thích nghi, học hỏi và luôn tìm cách vượt qua những thách thức. Nhìn về phía trước, mình tin rằng Việt Nam sẽ tiếp tục tỏa sáng. Với vị trí địa lý chiến lược, nền kinh tế năng động, khả năng đàm phán đỉnh cao, Việt Nam hoàn toàn có thể trở thành một trung tâm thương mại lớn của thế giới. Đặc biệt trong bối cảnh Mỹ đang chơi cứng với các đối tác, việc Việt Nam giữ được mối quan hệ tốt với Mỹ sẽ là một lợi thế cực kỳ lớn. Tuy vậy, con đường phía trước không phải lúc nào cũng dễ dàng. Mỹ có thể thay đổi chính sách bất kỳ lúc nào và các nước khác cũng sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Họ cũng sẽ tiến bộ. Việt Nam cần tiếp tục duy trì sự khéo léo, đầu tư vào công nghệ, giáo dục, nâng cao chất lượng sản phẩm để cạnh tranh. Các cảng biển, khu công nghiệp và cơ sở hạ tầng cần được nâng cấp để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của thương mại toàn cầu. Chúng ta cần phải đi trên đôi chân của chính mình. Đồng thời, Việt Nam cũng cần phải giữ vị trí trung lập trong cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc để tránh bị kẹt giữa làn ranh của hai cường quốc này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.